Ok, đây là cách Vân set up để quay món gỏi đậu ngũ sắc cho kênh Vân Kitchen ha. Cái bình này là cà phê sáng, vừa làm vừa uống. Khăn bếp, máy quay 1 quay ở góc độ gần. Máy quay thứ hai là quay từ trên cao xuống. Tất cả nguyên liệu cho món salad sẵn sàng như vậy rồi ha. Đậu gà đang để cho ráo nước và thêm một cái khăn bếp nữa. Cái bồn rửa chén đầy chén bát bẩn, nhưng cứ để đó để có việc cho các con làm sau ha. Vậy ha, nếu các bạn có đề nghị gì nhớ để lại lời bình cho Vân. Và nhớ đăng ký để nhận video mới từ kênh ha.